Yo, mình là Hải. Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình sẽ nói về chủ đề du học sinh. Thời gian này là lúc các bạn học sinh bắt đầu chuẩn bị hồ sơ để du học vào năm sau, nên mình muốn làm video này để các bạn có một cái nhìn khách quan và đúng đắn hơn về cuộc sống của một du học sinh ở bên này. Mình học hết cấp 3 ở Việt Nam và sau đó mình qua Úc theo học đại học ngành kế toán và tài chính. Hồi trước khi đi thì mình tưởng tượng rằng qua đây mình sẽ được trải nghiệm nhiều nền văn hóa mới, kết bạn được với nhiều bạn từ các đất nước khác nhau. Sau một vài năm sẽ nói tiếng Anh như gió và cơ bản là xây dựng một tương lai tươi đẹp hơn ở Việt Nam. Và thực tế thì phũ phàng hơn những gì mình tưởng tượng nhiều. Nên nếu các bạn có dự định muốn xếp ba lô lên và đi, hoặc muốn biết thêm về cuộc sống du học thì đây là một số lầm tưởng mà các du học sinh thường mắc phải. Lầm tưởng đầu tiên là đi du học một thời gian sẽ tự khắc giỏi tiếng Anh. Đây cũng là một lầm tưởng lớn nhất mà chính mình cũng đã từng mắc phải. Tình hình chung là có khá nhiều bạn du học sinh Việt Nam qua đây sau mấy năm học về nước thì vẫn không nói thành thạo được tiếng Anh, và đây là một số lý do. Nhiều bạn nghĩ rằng qua nước ngoài thì học bằng tiếng Anh, nghe giảng bằng tiếng Anh thì trình độ tiếng Anh của các bạn sẽ tự khắc giỏi lên. Nhưng mà thật sự thì có thể kỹ năng nghe và kỹ năng đọc của bạn sẽ giỏi lên, nhưng kỹ năng nói với kỹ năng viết có khi còn suy giảm. Mình để ý là nhiều bạn du học sinh Việt Nam rất là ngại nói, nên đến lớp thầy cô có hỏi gì thì cũng không mạnh dạn giơ tay trả lời. Điều này là do ảnh hưởng của nền giáo dục một phía chỉ ngồi và nghe giảng ở Việt Nam mà thiếu đi sự trao đổi giữa thầy và trò, dẫn đến nhiều bạn học sinh đến lớp chỉ để ngồi nghe, có thảo luận nhóm thì cũng chỉ ngồi nghe, gật đầu rồi đi về. Nên kỹ năng viết của mình giảm đáng kể. Dù mình có dùng tiếng Anh để viết và làm bài, nhưng chỉ dừng ở việc mình dùng những kiến thức mình đã học để viết, chứ không phải là mình trau dồi thêm về ngữ pháp hay là lối hành văn. Thêm nữa là tùy vào ngành bạn học. Như mình học kế toán và tài chính thì chủ yếu là công thức, tính toán và ghi nhớ lý thuyết, nhưng chỉ dừng ở việc mình dùng những kiến thức tiếng Anh mình học được ở hồi cấp 3 để viết, chứ không phải là mình trau dồi thêm về lối hành văn hay là ngữ pháp. Lý do cuối cùng là thông thường các bạn du học sinh Việt Nam sẽ chơi với nhau và giao tiếp với nhau bằng tiếng Việt, nên ngôn ngữ duy nhất được cải thiện là tiếng Việt chứ không phải tiếng Anh. Lầm tưởng thứ hai mà các bạn du học sinh mắc phải đó là các bạn nghĩ đi du học thì có thể làm quen thêm được nhiều bạn từ khắp các quốc gia trên thế giới, nhưng khả năng cao là bạn bè của bạn sẽ đến từ nhiều nơi trên lãnh thổ Việt Nam chứ không phải là nhiều nơi trên thế giới. Hồi mình chưa đi du học thì mình tưởng tượng rằng qua đây mình sẽ có cơ hội kết bạn với các bạn châu Âu, châu Mỹ, châu Á, châu Phi, nhưng mà qua đây rồi thì mình mới biết được rằng là du học sinh nước nào thì sẽ chơi với lại du học sinh nước đấy. Và nếu các bạn nào mà đi du học Úc như mình thì sẽ được khuyến mãi thêm một chuyến đi du học Trung Quốc, tại vì hầu như là 90% du học sinh đến từ Trung Quốc, còn 10% còn lại đến từ các nước khác. Ok, và mình sẽ không nói về 90% là các bạn Trung Quốc, mình sẽ nói về 10% còn lại. Văn hóa khác nhau là một rào cản rất lớn để có thể kết bạn được với các nước khác. Ví dụ như người Việt Nam thì thường thụ động hơn và ít khi chịu chủ động kết bạn với các bạn nước ngoài. Và vì đến từ hai nền văn hóa khác nhau, hai đất nước khác nhau, nên khi có cơ hội nói chuyện thì cũng không biết nói gì. Đơn cử là các bạn Úc thì thường có thú vui là đi bar, đi club, nhảy nhót, tiệc tùng, uống rượu, uống bia với bạn bè, have fun. Trong khi các bạn du học sinh Việt Nam thì thú vui thường là đi coi phim, đi mua sắm, đi uống trà sữa, thì khó mà kết nối với nhau được. Thú thật với các bạn là hồi xưa mình mới qua thì cũng chỉ ru rú ở nhà, có đi chơi thì cũng chỉ chơi với đám bạn Việt Nam của mình, thì cũng chỉ đi ăn, đi uống trà sữa, rồi kiểu đi coi phim. Mà từ khi mình thân với mấy bạn nước ngoài bạn Úc với bạn nước khác thì mình cũng have fun nhiều hơn. Và từ đó các bạn Việt Nam của mình nghĩ là bây giờ hàng Hải ăn chơi chắc táng lắm, nhậu nhẹt bí tỉ các kiểu. Còn sự thật thì hầu như là mình đi làm rồi về đi ngủ rồi làm YouTube. Lầm tưởng thứ ba là đi du học sẽ sướng hơn học đại học ở Việt Nam. Đây có lẽ là lầm tưởng quan trọng nhất và tai hại nhất trong cả video này, và mình muốn nhấn mạnh với các bạn rằng đi du học là khổ vãi luôn đấy, không có sướng đâu. Ở Việt Nam thì đi học về có ba mẹ nấu cơm cho, vừa ăn vừa coi tivi, ăn xong thì sẽ đi lên lầu ngồi. Còn bên này thì các bạn phải tự đi chợ, đi chợ xong về phải tự nấu, nấu xong rồi ăn một mình, ăn xong rồi thì lại cặm cụi đi rửa bát. Còn các bạn nào mà ở riêng ở Việt Nam thì có thể đi ăn ngoài, đi ăn cơm bình dân. Còn bên này thì hầu như là các bạn du học sinh sẽ không ăn ngoài, tại vì rất là đắt đỏ. Đó là về ăn uống. Còn đi học thì cũng chỉ lủi thủi lên giảng đường một mình, ngồi nghe giảng. Có khi thầy cô nói còn không hiểu, nhìn các bạn bè bàn luận sôi nổi, mình có ý tưởng mà không diễn đạt được. Học xong thì lại lủi thủi đi về. Mà đi học thì phải học cho tới nơi, thi phải đậu, chứ rớt một cái là đi làm trả tiền sấp mặt luôn. Chưa kể nếu bạn rớt môn thì còn ảnh hưởng đến cả visa của bạn nữa. Mà nếu có rớt thì cũng không dám nói ba mẹ, lại sợ ba mẹ lo. Chứ không như ở Việt Nam, thi rớt rồi thì đóng tiền thi lại thôi. Ở bên này rớt một cái là coi như xong.
Kiểu đi du học ấy thì các bạn phải tự biết lo toan cho cuộc sống, phải tự biết chăm sóc cho bản thân mình, và đôi lúc thì cũng nhớ nhà, nhớ ba mẹ, nhớ bạn bè Việt Nam, nhớ đồ ăn, nói chung là nhớ lắm, nhưng mà không thể làm gì được. Hồi mới qua thì mình như bị tự kỷ á, mình đi học xong đi về chùm chăn lại stalk view bạn bè ở Việt Nam, xong rồi đọc lưu bút, xong rồi ngồi nhớ lại những kỷ niệm của mình ở Sài Gòn. Mình thấy nỗi lòng của du học sinh mà mình thấy du học sinh nào cũng từng trải qua là dù qua bên đây đi học có học không hiểu, hay là không hòa nhập được, đi làm thì nếu có bị bóc lột hay là có bị người ta chèn ép thì cũng không dám nói ba mẹ, có khổ đến mấy thì cũng phải bảo ba mẹ là con vẫn ổn. Mất công ba mẹ lại bảo là thôi khổ quá thì về đây, về Việt Nam đi con. Không muốn ba mẹ lo á, và không muốn ba mẹ phải suy nghĩ nhiều. Nhà mình thì không phải là dư dả, không phải là kiểu mà đi du học lấy tiếng, học thì học được thì được, không được thì thôi đi về làm cho công ty của gia đình. Ba mẹ mình chắc chiêu cả đời tích góp dành dụm để mình có thể có cơ hội để đi du học, để có một tương lai tốt hơn. Bao nhiêu là kỳ vọng, công sức, tiền bạc và cả ước mơ của ba mẹ đặt lên vai mình, và mình nghĩ đây là trách nhiệm của không chỉ riêng mình mà của tất cả các du học sinh. Mình thấy trên mạng xã hội, trên báo chí thì đều đăng tải những hình ảnh là du học sinh về Việt Nam thì thành đạt hơn, trưởng thành hơn, kiếm được nhiều tiền hơn, đánh giá hơn, nhưng mà họ không đề cập đến những điều mà du học sinh phải trải qua. Chưa kể là bạn nào yêu xa thì có nhiều những nỗi buồn, những trăn trở, những thử thách giữa bạn và người ấy mà bất kỳ những ai yêu xa cũng hiểu quá rõ. Lầm tưởng cuối cùng mà các bạn du học sinh Việt Nam hay mắc phải là về vấn đề vừa học vừa làm để trang trải cuộc sống. Các bạn đừng nghĩ là qua bên nước ngoài rồi thì đi làm sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. Đúng là lương bạn sẽ cao hơn nếu làm thêm ở Việt Nam, nhưng mà chi phí cuộc sống, ăn ở, nhà cửa cũng cao hơn luôn. Còn về vấn đề việc làm á, thì thường là do thiếu kinh nghiệm, do 18 năm cuộc đời chỉ học và học, và trình độ tiếng Anh chỉ đủ để giao tiếp, nên các du học sinh Việt Nam thường chọn những công việc sau đây: đầu bếp, phụ bếp, làm nail, giao hàng, bồi bàn. Còn các bạn nào mà qua du học từ hồi cấp 3 thì có thể làm thêm ở các chuỗi thức ăn nhanh như là McDonald's, Hungry Jack, KFC. Nói chung là hầu như là các công việc chân tay chứ không phải là trí óc, mà là dính tới chân tay thì đi làm về mệt đừ người, chỉ muốn nằm một chỗ nghỉ ngơi thôi. Hai công việc nặng nhất mà mình thấy cũng là hai công việc mà nhiều du học sinh làm nhất, đó là làm nail đối với các bạn nữ và đi làm phụ bếp đối với các bạn nam. Làm nail thì có vẻ là không phải dùng nhiều sức, nhưng phải tiếp xúc với là hóa chất độc hại, và theo 4 năm học hóa của mình thì cái gì càng thơm sẽ càng độc. Bạn tưởng tượng như là mỗi ngày tiếp xúc với các hóa chất độc hại như thế, bạn cứ hít vào rồi hóa chất nó tích tụ dần dần trong cơ thể bạn, rồi đến một ngày bạn đổ bệnh lúc nào không hay. Mình đã từng làm phụ bếp ở một nhà hàng Thái, và đó là công việc cực nhất mà mình từng làm từ trước đến nay. Công việc phụ bếp bao gồm bạn phải rửa chén nè, cắt rau quả với lại thịt nè, dọn dẹp vệ sinh, với lại bưng vác hàng hóa. Về rửa chén thì thường nhà hàng có máy rửa chén. Nghe thì có vẻ dễ đúng không? Nhưng không hề dễ tí nào đâu. Bạn tưởng tượng là chén đĩa của các nhà hàng chất thành chồng. Bạn phải rửa qua bằng xà phòng trước, rồi mới cho vào máy để rửa. Máy rửa chén sẽ xối nước nóng lên đống chén của bạn. Và khi máy rửa xong thì bạn phải để đống bát ra qua một cái giá đỡ khác để bạn tiếp tục dùng cái máy rửa chén đấy. Nhưng mà phải biết rằng lúc mà cái máy rửa chén rửa xong đống bát đã nóng vãi, và bạn phải dùng tay không để gỡ nó ra, đặt vào mấy cái giá đỡ khác. Không chỉ có cái đống chén nó nóng đâu, mà cái máy nó cũng nóng nữa. Thì bạn để ý là mấy ai mà làm phụ bếp thì ra tay sẽ rất là sần sùi, tại vì tiếp xúc nhiều với lại xà phòng và sẽ có nhiều vết bỏng. Tại vì tiếp xúc với lại chén, với lại lâu lâu lỡ đụng tay vào cái máy đó cũng sẽ bị bỏng. Ngoài ra thì phụ bếp còn phải cắt hoa quả, thịt thà, cá mú, nên thường trên tay sẽ có nhiều vết sẹo hoặc vết cắt. Hồi mình làm thì cũng bị cắt vào tay nhiều, thì cũng chỉ móc tẻ le hết trơn Hay hùng nhất là cắt mấy túi hành 20 kg, kiểu vừa cắt vừa nghĩ về đời mình mà lệ cứ tuôn rơi. Thứ mà ảnh hưởng đến sức khỏe nhiều nhất khi làm phụ bếp là bưng bát, nên mấy người làm chung với mình làm lâu khoảng 1-2 năm đều bị đau ở chỗ thắt lưng hết. Cuối ngày bạn nhất là khoảng dọn vệ sinh, bạn phải rửa máy này, lau kệ, rửa hết mấy cái nồi như son chảo, rồi lau sàn. Nói chung là địa ngục trần gian. Và khi bạn đã dọn dẹp vệ sinh xong, rửa hết tất cả mọi thứ, còn 10 phút nữa trước khi cửa hàng đóng cửa, khách vô, và thế là rửa lại từ đầu. Cuối cùng sau một ngày vất vả như thế, bạn được trả $10 một giờ. Ok, và đó là một số lầm tưởng mà các du học sinh hay mắc phải trước khi đi du học. Mình mong là video này sẽ giúp các bạn có một cái nhìn toàn diện hơn về cuộc sống của một du học sinh và những khó khăn mà mọi du học sinh phải trải qua. Dù có khó khăn thật đấy, nhưng mà nếu có cơ hội thì mình mong là các bạn sẽ vẫn đi du học, vì việc đi du học sẽ là một trải nghiệm mà bạn sẽ mãi mãi không bao giờ quên trong cuộc đời mình.
Và nếu các bạn thấy video của mình hữu ích thì hãy cho mình một like và subscribe. Và hãy chia sẻ video của mình đến các bạn của bạn, những ai mà chuẩn bị bắt đầu đi du học vào năm sau. Các bạn cũng có thể comment bên dưới những câu hỏi mà bạn muốn hỏi mình về việc đi du học. Và cho đến tập sau. Peace.